Sức khỏe tâm an, mến chào cô chú cùng anh chị em. Bông cải xanh, súp lơ xanh là một loại thực phẩm rất tốt và nhiều dinh dưỡng cho sức khỏe. Nhưng nếu chúng ta không sơ chế kỹ trước khi dùng, nó sẽ như đồng nghĩa với chúng ta ăn tạp chất và trứng côn trùng. Hôm nay, Tâm An sẽ chia sẻ cách sơ chế bông cải cũng như có một cái món ngon từ bông cải. Bây giờ mình sẽ đi sơ chế bông cải này. Sơ chế xong, Tâm An sẽ làm cái món bông cải sốt dầu hào. Mình ăn chay hay là ăn mặn gì cũng đều rất là ngon. Bây giờ mình sẽ cắt bông cải ra thành những cái miếng nhỏ vừa ăn. Công dụng của bông cải xanh: kháng viêm hiệu quả, phòng chống về bệnh tim mạch, tốt cho xương khớp, tốt cho hệ tiêu hóa, hỗ trợ giảm cân và tốt cho sức khỏe và mắt. Tuy là bông cải xanh rất tốt cho sức khỏe, nhưng có một số trường hợp không nên dùng bông cải xanh. Người đang dùng thuốc lãng máu. Bông cải xanh chứa rất nhiều vitamin K1 giúp đông máu, nhưng có thể tương tác và cản trở việc chúng ta dùng thuốc lãng máu. Cái phần thân của bông cải xanh này, khi mình dùng nó rất là giòn nên mình sẽ giữ lại luôn. Mình sẽ chẻ nhỏ nó ra để vừa ăn. Mình có thể cắt dài như vậy hoặc là cắt ngắn tùy thích mình nha. Những cái phần li ti của cái bông cải như vậy nè, những cái tạp chất và thuốc trừ sâu, trứng côn trùng nó còn bám ở trên đây rất là nhiều. Có nhiều lúc mình cắt cái bông cải ra mà sâu nó còn bám vô, nó ngon ngoe thấy ghê lắm. Giờ mình sẽ cho nước vô một cái thau hoặc là một cái tô lớn như vậy. Mình sẽ cho vô cái phần nước này 1 muỗng cà phê muối. Tiếp theo mình sẽ sử dụng nửa muỗng canh bột gạo. Nếu ở nhà mình có nước vo gạo thì mình sử dụng cái nước vo gạo càng tốt. Trong nước vo gạo nó có tính chất axit nên nó sẽ loại bỏ những tạp chất và thuốc trừ sâu. Tiếp theo mình sẽ sử dụng nửa muỗng cà phê bột baking soda. Bột baking soda nó sẽ loại bỏ những tạp chất và bụi bẩn bám trên rau. Bột baking soda là một phần nguyên liệu trong làm bánh nên mình dùng cũng rất an toàn cho sức khỏe. Giờ mình sẽ khuấy lên cho tất cả hỗn hợp nó tan ra. Tất cả các hỗn hợp nó đã tan ra hết rồi. Bây giờ mình sẽ cho bông cải vô. Anh chị mình sẽ ngâm cái phần bông cải này khoảng 15 phút nha. Mình ngâm cái bông cải trong cái hỗn hợp nước này 15 phút để nó đủ thời gian. Nó sẽ loại bỏ những tạp chất và trứng côn trùng. Giờ Tâm An sẽ để ở đây, mình chờ 15 phút nha. Bông cải xanh mình ngâm trong nước muối, bột gạo và bột baking soda được 15 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vớt ra. Mình vớt cái bông cải xanh ra. Mình sẽ rửa ở dưới cái vòi nước chảy trực tiếp luôn. Bông cải xanh mình cũng đã rửa sạch rồi. Mình có thêm một ít cà rốt nữa để mình làm cái bông cải xanh sốt dầu hào cho nó đẹp mắt hơn. Để cái món bông cải xanh sốt dầu hào của mình nó có một cái màu xanh đẹp, mình sẽ sử dụng một ít nước, cho vô đây 1 muỗng cà phê đường. Tiếp theo, nửa muỗng cà phê muối để cho cái phần rau của mình nó được đậm đà ngon hơn. Cho bông cải xanh nó bóng mướt, mình sẽ sử dụng một ít dầu ăn vô. Giờ mình sẽ nấu cái phần nước này cho nó thật là sôi, rồi mình mới cho bông cải xanh vô. Nước ở trong nồi nó sôi rồi, bây giờ mình sẽ cho cà rốt vô trước. Cái cà rốt thì nó nhanh chín lắm. Cà rốt mình cũng có thể ăn sống được luôn, nên anh chị mình chỉ luộc sơ thôi. Mình cho cà rốt vô khoảng 1 phút thôi là mình sẽ vớt cà rốt ra. Mình luộc cái cà rốt khoảng 1 phút trong cái nước sôi thì cái cà rốt nó vừa chín tới thôi. Khi mình ăn cà rốt nó vẫn còn giòn, nó sẽ ngon hơn. Mình vớt cà rốt ra, mình cho nó qua một cái tô. Cái phần thân của bông cải thì nó lâu chín hơn, mình để luôn. Giờ mình cho hết cái bông cải vô. Tâm An sẽ giữ lại một cái bông cải để lát nữa mình xem cái luộc rồi và cái chưa luộc nó xanh hơn như thế nào nha. Mình luộc cái bông cải xanh, khi nước nó sôi mình cho vô anh cho mình luộc khoảng 2 phút thôi là bông cải xanh nó chín và nó sẽ rất là giòn. Nếu mình muốn nó chín hơn thì mình để khoảng 2 phút rưỡi. Mình đừng có để 3 phút nha. Khi mình để 3 phút là nó sẽ rất là mềm.
Tâm An luộc cái bông cải này 2 phút thôi. Bây giờ mình sẽ lấy bông cải ra. 2 phút là nó chín vừa rồi. Nó sẽ còn cái độ giòn rất là ngon. Mình vớt ra, mình cũng cho nó vô cái tô chung với cà rốt luôn. Để bây giờ Tâm An lấy lên một cái bông cải luộc rồi và một cái chưa luộc nè. Anh cho mình xem, cái bông cải xanh luộc rồi, màu xanh đẹp ghê chưa? Bây giờ mình sẽ đi làm cái sốt dầu hào. Mình sẽ cho vô chảo một ít dầu. Tiếp theo, một ít tỏi băm. Nếu anh chị mình dùng chai mà mình không dùng được tỏi á, thì mình sẽ sử dụng là hành bo rô nha. Khi mình thấy tỏi nó hơi vàng rồi, mình sẽ tắt bếp luôn. Cái tỏi nó nhanh vàng lắm. Mình thấy nó hơi vàng như vậy là mình phải tắt bếp liền. Để không là lát nó dễ bị đen, nó đắng. Giờ mình sẽ cho một ít nước vô để nó dừng lại tiến trình tỏi nó sẽ không có bị vàng nữa. Do Tâm An sử dụng cái bếp điện á, cái hơi nóng nó dai lắm. Mình tắt bếp rồi mà nó vẫn còn sôi. Mình sẽ nêm vô đây một ít hạt nêm chay, khoảng nửa muỗng cà phê. Tiếp theo, 1 muỗng canh nước tương. Sốt dầu hào là phải nhiều dầu hào. Mình sử dụng 2 muỗng canh dầu hào chay. Cái món bông cải xanh sốt dầu hào này á, anh chị mình mà dùng á là mê luôn á. Tiếp theo, 1 muỗng canh tương cà. Giờ mình sẽ trộn lên cho tất cả gia vị nó đều hết với nhau. Anh chị mình mở lửa nhỏ thôi, mình mở lửa liu riu để cho cái phần nước sốt này nó sôi lại nha. Nước sốt nó sôi lại rồi, mình cho vô đây thêm tí xíu nước nữa. Cuối cùng mình rắc thêm miếng tiêu vô. Cái nước sốt dầu hào nó phải sền sệt như vậy nó mới ngon nha. Mình đừng có để lỏng quá. Vì khi mình cho rau vô á, cái rau nó sẽ ra nước nữa. Nếu nó lỏng quá là nó sẽ lỏng bỏng, nó sẽ không ngon. Nên mình làm cái nước sốt nó phải sền sệt như vậy. Ngay cái thời điểm này, anh chị mình cũng có thể cho bông cải vô, mình xóc nó lên luôn. Nhưng mà hôm nay Tâm An sẽ rưới vô cái bông cải chứ không có xóc lên. Bông cải mình xếp ra dĩa, rồi bây giờ mình sẽ lấy nước sốt mình rưới lên. Nếu anh chị mình cho cái bông cải xanh vô mình xóc lên luôn á, thì nó sẽ đều hơn. Tuy nhiên là hôm nay Tâm An muốn chia sẻ video về cái bông cải khi mình luộc á, nó xanh và nó giòn. Nên mình rưới cái nước sốt lên sau như vậy, để cô chú anh chị mình kiểm tra xem cái bông cải xanh nó xanh và nó đẹp như thế nào nha. Bông cải xanh sốt dầu hào. Bông cải vẫn còn giữ lại một cái màu xanh tự nhiên, nhìn đẹp ghê chưa? Và bây giờ Tâm An mời cô chú cùng anh chị mình dùng cái món bông cải xanh sốt dầu hào với Tâm An nha. Nhìn ngon quá chừng luôn. Rất là vừa ăn. Bông cải thì nó còn cái độ giòn ngọt tự nhiên. Món này ăn rất là hao cơm. Và video hôm nay Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.